Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Ngày Thường Cổ Hổ. Mấy hôm trước, mình có về quê. Bố mình có đi câu được ít cá rô tươi. Ngon quá mọi người ạ. Tiện mùa này, vườn rau ngót mọc tốt. Tối nay, mình sẽ vào bếp làm món canh cá rô, nấu rau ngót để cả nhà cùng đưa cơm. Món này ở quê mình thì quen thuộc lắm. Nhưng để nấu sao cho nước ngọt nịm, trắng như sữa mà không một chút mùi tanh thì cũng cần có bí quyết đấy. Mọi người cùng vào bếp với mình nhé. Bước đầu tiên, mình sẽ đem cá rô đi luộc. Cá thì ngon, nhưng nếu không biết cách xử lý sẽ rất dễ bị tanh. Bí quyết của mình là một miếng gừng tươi, thả vào luộc ngay từ đầu. Gừng sẽ khử bớt mùi tanh của cá, mà lát nữa nước dùng lại thơm phức. Khi cá chín thì mình sẽ vớt ngay ra đĩa để một lúc cho nguội. Tí nữa thì mình sẽ gỡ cá sau. Trong lúc chờ cá nguội thì mình sẽ tranh thủ đi rửa rau rau ngót này. Rau ngót ngoài vườn nhà mình tự trồng nên yên tâm lắm, vừa sạch vừa ngọt. Mọi người lưu ý nhé, rau ngót sau khi rửa sạch, trước khi nấu thì phải dùng tay vò cho rau hơi nát một chút. Rau ngót có mặt lá được phủ một lớp lông siêu mịn, mắt thường thì khó nhìn thấy. Lớp lông này có chức năng giữ độ ẩm tự nhiên để cho lá không bị khô, héo. Lớp lông có thể giữ lại bụi bẩn, cặn bám hoặc dư lượng hóa chất nếu có. Vì thế, khi rửa, ta nên nắm từng nắm bóp nhẹ để lá không bị trôi, cũng như giữ lớp nước bên trong lớp lông mịn, đồng thời loại bỏ được tạp chất trên bề mặt. Sau khi rửa sạch, trước khi nấu thì nên vò nhẹ rau ngót rồi mới cho vào nồi canh. Nếu để nguyên không vò, các tế bào lá, nhất là lớp lông mịn, giữ chất dinh dưỡng bên trong cấu trúc sợi. Chỉ khi vò làm vỡ tế bào, nấu rau sẽ mềm, nhanh chín và phần nước ngọt mới được giải phóng, ngấm đượm cái vị ngọt của nước dùng hơn. Sau khi cá nguội thì mình sẽ gỡ cá, vừa đỡ nóng mà thịt cá lại không bị nát. Cái khâu gỡ cá rô đồng này là thử thách lòng kiên nhẫn đấy mọi người ạ. Cá rô nhiều xương răm nên mọi người phải thật tỉ mỉ, khéo léo. Gỡ riêng phần thịt phi lê ra một cái đĩa, vuốt nhẹ từng miếng để đảm bảo không còn sót cái xương răm nào. Để lúc cả nhà ăn, đặc biệt là người già hay trẻ nhỏ không no bị hóc. Còn phần đầu và phần xương cá, sau khi gỡ, mọi người tuyệt đối đừng vứt đi nhé, phí lắm. Tinh túy và độ ngọt của nồi canh nằm hết ở đây đấy. Mình sẽ cho toàn bộ phần xương và đầu cá này vào trong máy xay, đổ thêm một chút nước luộc cá, rồi bật máy xay thật nhuyễn. Mọi người nhớ là xương càng được xay mịn, xay nhuyễn bao nhiêu thì lúc mình lọc, nước cốt cá tiết ra sẽ càng đậm đà và có màu trắng đục như sữa ấy.
xong rồi thì mình sẽ đem lọc qua một cái dây dày để lấy phần nước cốt trong. Còn phần bã xương thì mình sẽ bỏ đi. Bây giờ đến công đoạn nấu canh rồi. Mình sẽ cho toàn bộ phần nước cốt cá vừa lọc vào nồi, bật bếp đun sôi lên. Mọi người nhìn xem, nước cốt cá xay nhuyễn, đun lên nhìn ngon chưa này. Khi nước đã sôi sùng sục, mình sẽ thả phần rau ngót đã vò lát vào trước. Tiếp theo là nêm nếm một chút gia vị, muối, mì chính, hạt nêm cho vừa vặn với khẩu phần ăn của mọi người. Đợi cho rau ngót chín tới thì sẽ trút toàn bộ phần thịt cá rô đã gỡ sạch khi nãy vào nồi. Mọi người nhớ đảo thật nhẹ tay thôi nhé, rồi tắt bếp ngay. Làm như vậy thì thịt cá vừa chín, săn lại, giữ được độ bùi béo mà không bị nát vụn. Mọi người cũng có thể làm như mình để nấu canh bánh đa cá rô rất ngon đấy ạ. Mình đã hoàn thành xong nồi canh cá rô nấu rau ngót. Múc canh ra bát tô và thưởng thức lúc còn nóng hổi. Mọi người nhìn bát canh xem, màu xanh của rau ngót hòa quyện với màu trắng đục của nước dùng cá, đệm xuyết như miếng thịt cá rô đồng bùi bùi, nhìn thôi là đã thấy thèm. Trời buổi tối mát mẻ, làm bát cơm chan ngập nước canh cá rô ngọt nịm, ăn kèm thêm vài quả cà pháo thì đúng là chuẩn vị cơm quê. Mời mọi người cùng ăn tối ạ. Còn bây giờ thì cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem hết video này của mình. Mọi người nhớ cho mình xin một lượt like và một lượt đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye mọi người.